Đang làm gì vậy Hưng? Christian nhờ là thay giùm cái bô này với lại cái bô cũ của Sinton S51 của anh Hưng á. Nhưng mà nhờ nhờ Hưng là giữ lại cái cổ bô này, tại cổ bô này là cổ bô zin, còn kia là cổ bô tàu thì nó hơi bị bó chút, cho nên đó là sợ nó ảnh hưởng tới cái công suất của động cơ đó, nó không có được thông đây. Cổ bô của chiếc xe của Christian này, đây cổ bô zin, tôi thấy nó tròn này đó. Còn bên đây là cổ bô tàu. Cổ tàu thì cái khúc này nó hơi bị bóp lại, nó thì thay cái này qua bên xe của Christian, còn nhưng mà là giữ lại cái cổ zin đó thì giờ anh Hưng thay thôi. Ok, lát hồi anh Hưng thay xong thì nhờ Huy quay cho các bạn mình cùng xem ha. Không được rồi các bạn, thì là mình đã thử hết sức nhưng mà là chỉ đóng ra được có nhiêu đây thôi, thì nhớt trong đây quá nhiều, cái bô này cũng ra quá lâu rồi cho nên đóng nhớt đây nhiều quá, bây giờ là cứ nhắc luôn các bạn, không thể nào rút ra được nữa, cho nên là chắc có thể là mình sẽ không thể lấy được cái cổ bô zin này ra cho Christian được. Nếu dùng được quá nhiều thì nhiều khi nó sẽ bị mớp này nọ, là sẽ không có còn được đẹp nữa. Nhưng thôi giờ mình đành phải lắp cái bô Trung Quốc này vô cho piston luôn, ít ra thì nó còn đẹp hơn. Ok, bô là đã lắp xong rồi nha các bạn. Thì bô của chiếc S51 của mình ngày xưa là bô Trung Quốc các bạn. Đây các bạn thấy có cái mối hàn rất là thô ở đây nha. Thì mình cũng ráng, lúc trước mình ráng tiết kiệm tiền mình săn được một cái đít bô zin. Các bạn thấy là có 3 quả núi nè. Đó, thì nó chỉ khác vậy thôi. Chứ còn lại phần này với lại phần cổ là của Trung Quốc. Ok các bạn, vậy là mình cũng đã thay cái bô mới cho chiếc S70 của Christian. Thật ra là cái bô cũ của trên chiếc S51 của mình, và nói chung là nó cũng còn mới, chứ còn cái bô kia thì hết cứu. Ok, giờ mình nổ máy để các bạn với lại Chris cùng xem luôn ha. Ok, mời cameraman ra mở xăng. Đây. Các bạn để xem như thế nào ha. Cameraman ở đây phát hiện ra vấn đề đó là do cái bình xăng con đó bạn, để bạn xem nè, nó chảy xăng quá trời. Cameraman đưa sát lên. Vậy là giờ phải lấy cái bình xăng con đã, chứ giờ là hiện tại là không có nổ được ha. Thì mình đã tháo bình xăng con trên xe của Chris xuống rồi nha các bạn. Đó. Còn đây là các bình xăng con cùng loại mà mình đã có sẵn từ trước đây. Ok, bây giờ mình sẽ tháo ra để kiểm tra bên trong. Đây bên trong nè các bạn, thì bạn thấy là bên trong là nó cũng lên ten hết trơn rồi. Với lại cái người cũ người ta sử dụng nhớt 4 thì cho nên là nó dính chặt lắm. Rồi cái chỗ mà ron á, nó bị nứt nữa cho nên nó chảy xăng hoài à. Thì đây bác mình đành phải xử lý lại cái bình xăng con cũ mà lúc trước mình mua còn dư để thay vô cho Chris, chứ cái bình này là hết cứu rồi.
Nói chung là cũng may sao hồi xưa mình cũng mua rất là nhiều cái bình xăng con Trung Quốc 16N111, cho nên là bây giờ mới có sẵn để thay tạm cho Chris, chứ còn đâu có sẵn cái bình PVF ở đây đâu. Cho nên là giờ lắp tạm đi, rồi mốt là Chris có thể mang cái bình PVF sang thì đó mình lắp lại. Đó, thì đây là cũng có thay cái chapuri mới cho Chris luôn nè. Rồi cái bộ dây này thì là bộ dây của 67 chứ không phải là dây của Simpson. Gắn bình xăng con khác vào cho nên giờ phải chỉnh guarantee lại từ đầu các bạn. Thì bạn thấy gắn cái bô này vô á, cho nên là nó nổ êm hơn. Còn cái bô cũ thì nó hơi la tí. Bây giờ bác mình là chỉnh xăng gió lại nè. Đây cái bình xăng con cũ của Chris nè. Gắn bên này vô là hết bị chảy xăng liền các bạn. Bên kia là nó bị nứt ở ngay chỗ cái ron á. Ok các bạn, thì đó là nãy các bạn cũng thấy là mình với lại bác mình là cũng có đã chỉnh cái bình xăng con cho Chris rồi. Đây bạn thấy nè, mình đổi thành cái bình xăng mới của mình vô luôn rồi thì đã không còn cái tình trạng mà chảy xăng nữa. Với lại hồi nãy là chỗ này là cái con ốc cũ của Chris ấy, là nó bị tròn răng luôn. Thì bây giờ mình với bác mình đã thay cái con ốc khác luôn, thay con tán mới rồi, giờ là cứng luôn, cho nên nãy đạp cái là nổ. Nhưng mà sau khi để cho nguội khoảng 1 tiếng đồng hồ thì mình với lại bác mình thử lại thì hiện tại là nó lại không hoạt động nữa, cho nên thôi mình cũng giờ dẫn vô nhà rồi các bạn. Thì để có gì là bữa sau sẽ kiểm tra lại. Với lại mình cũng có hỏi ý kiến của Chris rồi, thì có thể bữa sau mình sẽ giúp nấy là thay luôn cái xi lanh mới luôn, thì lúc đó là sẵn chỉnh là bình xăng con luôn. Rồi thì mình xin kết thúc video tại đây. Thì rất cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi kênh của mình. Thì nếu thấy hay các bạn hãy là subscribe thêm. Rồi chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Bye.